Chào mừng mọi người đến với tập 5 trong chuyến hành trình đi Trung Quốc của mình. Ở tập trước thì chúng ta đã có một chuyến đi từ Bắc Kinh tới Tây An bằng tàu điện cao tốc. Và ở tập này thì mình sẽ dắt mọi người đi khám phá thành phố Tây An, từ phố đi bộ Hồi giáo rất là nổi tiếng với đồ ăn ngập tràn ê hề từ sáng tới tối, cho tới một khu lăng mộ hoành tráng và to lớn nhất mà con người từng khám phá ra. Và ở đó mình cũng đã gặp được rất là nhiều điều thú vị, cũng như là những cái sự cố bất ngờ mà không mong muốn miếng nào. Ai về đâu là mình đi lộn đường, mình đi ngược ra mất tiêu. Trời gì đứa không biết luôn á. Và tập này nó hơi dài nha mọi người ơi, tới hơn tiếng lận. Hiếu ngồi edit mà cái máy nó muốn khóc ròng luôn. Nên là mong mọi người ráng xem tới cuối clip để ủng hộ Hiếu nha. Giờ thì mời bà con cô bác mình bắt cái ghế ngồi xuống cùng Hiếu đi du lịch online nha. Rất vui được gặp lại mọi người trên kênh của mình. Chào buổi sáng tất cả mọi người. Bây giờ là khoảng 7 giờ rưỡi 8 giờ sáng và mình đang trên đường đi ra ga tàu điện, đi tới một nơi khá là nổi tiếng ở Tây An. Đợi mình xíu nha. Trời hôm nay thì nó có vẻ ui nhẹ ha. Nó không có nắng, mây mù tứ giăng à. Ga tàu điện buổi sáng sớm ở Tây An cũng khá là vắng ha mọi người. Ở trong ga đông người lắm, cứng ngắc luôn à. Mình sẽ đi một ga cho tới ga Yeongnimen. Đây là cái bản đồ của cái ga tàu điện ngầm này mọi người. Thì đây là Tháp Chuông nè, một địa danh khá là nổi tiếng ở Tây An. Và mình thì đang ở đây. Mình sẽ đi qua bên này để đi qua cái khu chợ Đạo Hồi buổi sáng. Ở đây có một cái tháp trống nữa, cũng nổi tiếng luôn. Đi ha. Kia là tháp chuông đó mọi người. Đó, mọi người nhìn thấy có một cái chuông ngay đó. Để mình đi lên đây để mình ngắm sơ qua cái tháp chuông thôi. Đó chính là tháp chuông. Hầu như vị khách du lịch nào tới Tây An thì cũng sẽ ghé qua tháp chuông một lần. Mình thì cũng vậy. Và mình chỉ ghé qua mình nhìn ở ngoài vậy thôi. Mình không có vô trong đâu. Vì cái thời gian mà mình ở Tây An mọi người chỉ khoảng 4 ngày 3 đêm thôi. Nhưng mà mình mất 1 ngày 1 đêm ngày hôm qua là mình đi từ Bắc Kinh lên rồi. Thành ra là mình phải để dành thời gian mình tham quan những cái thứ khác, nó to lớn hơn, nó quan trọng hơn. Ồ mọi người nhìn mấy cái nhà hàng, quán ăn ở đây nè, nhìn to bự mà thiết kế theo kiểu cổ cổ, nhìn đã mắt ha. Màu sắc thì nó cứ nhợt nhạt, giống như trên cái màu trời vậy. Hai bên thì bông hoa trong mấy cái chậu nhìn cũng đẹp. Bên kia đó chính là tháp trống đó mọi người. Cái tháp đỏ đỏ và bự đó, người ta đang bắt đầu tu sửa lại. Nói về ý nghĩa của tháp chuông và tháp trống đó mọi người, thì tháp chuông và tháp trống thì được xây vào đâu đó khoảng thế kỷ 14. Mục đích của việc xây hai cái tháp này đó chính là tháp chuông á, thì là để đánh báo thức vào buổi sáng, dấu hiệu cho bắt đầu một ngày mới. Rồi tháp trống thì nói vào buổi tối, dấu hiệu cho cái việc kết thúc của một ngày. Thì hai cái tháp này nó ở khá là gần nhau và nó có sự tương quan với nhau vậy. Thôi, leo mấy cầu thang mà mệt. Tháp trống và mọi người thấy có một cái trống to đùng ở đó ha. Ôi, mình tới khu Đạo Hồi rồi mọi người. Tối đây chợ đêm vui lắm. Buổi sáng thì sẽ kiểu ít hàng quán mở cửa hơn, chỉ là bán đồ ăn sáng cái kiểu thôi. Tối thì nó sẽ đông vui hơn. Và ở đây mọi người thấy sẽ có nhiều anh TikToker nó quay phim giống như mình. Chắc là tầm khoảng tối nay mình sẽ quay lại đây thêm lần nữa. Tại vì sáng nay mình tính ghé ở đây mình ăn sáng rồi mình đi à. Ăn sáng với là mua đồ ăn sáng cầm theo á. Bên này có bánh bao rồi cái kiểu nè. Thì người ta nói con phố ẩm thực Hồi giáo này ở Tây An là một trong những điểm đến ẩm thực nổi tiếng và hấp dẫn nhất không chỉ ở Trung Quốc mà còn trên thế giới. Cho nên khi tới đây thì mọi người nhất định phải ghé nơi này một lần để thử những cái đặc sản ở đây nha. Còn bây giờ mời các bạn cùng với bà con cô bác mình đi ăn sáng với Hiếu nha. Ở đây có những tảng thịt cừu, dê, bụi chảng. Nhiều quán quá trời mọi người, mình không biết ăn quán nào nữa. Trời ơi. Mình sẽ vô quán này mọi người. Giờ lên quanh không biết vô quán nào. Ní hảo. Ê, cái đây. Mọi người nhìn trên bàn đó, mỗi cái bàn sẽ có một cái thao nhôm giống vậy. Đứa người biết tại sao. Giờ mình sẽ chọn bàn này mình ngồi nha. Hình như ở đây có một cái mã code để mình quét mình gọi món thì phải. 2 người ăn. Quán này thì dễ cái là sẽ có một cái mã code để cho mình quét mình chọn món. Nhưng mà cái trình dịch cái nó sai tùm lum à. Mình thì mình sẽ chọn món bánh canh thịt cừu. Món này thiệt ra là một cái loại bánh bao và ở trong đó
có nhân thịt cừu và có nước rất là nhiều. Sau đó mình sẽ kèm thêm một chén cháo bát bảo nữa. Nhưng mà cái trình dịch nó dịch thành cháo tám báo mới ghê nhá, đọc hết hồn luôn mà. Và cuối cùng thì mình sẽ kêu thêm một phần mì nữa. 2 người ăn 3 phần vậy là cũng hơi nhiều rồi đó. Và giờ đặt hàng xong mọi người mà không biết ăn nó ra sao nữa, hồi hộp quá, đợi. Người ta có cho mình thêm khăn giấy nè mọi người. Đây là cái hóa đơn. Mình vừa đặt, xí xì. Ở đây cái phần mì á thì mình kêu không cay cho nên là mọi người nhìn thấy nó trắng nhách à, nó không có màu đỏ. Ở trong này có một cái nước sốt sền sệt để mình ăn thử nha. Đây là mì lạnh, vị nó hơi mặn mọi người, nó thơm mùi dầu màng cực kỳ luôn. Sợi mì dẻo và người ta sắc cái sợi mì nữa, nó dày cho nên mình cắn nó rất là có cảm giác, mà có điều nó hơi mặn mọi người. Cái nước sốt người ta chan trên đây á, đó chính là sốt đậu phộng, ăn nó béo ngậy cực kỳ luôn. Càng ăn nó càng béo mọi người, béo lắm, béo cái vị của đậu phộng á, và nó có hơi cái vị nhẫn nhẹ. Bây giờ mình sẽ ăn tới cái phần bánh bao. Bánh bao này trong này nó có nước. Rồi, ngập vô. Ăn cái này cắn cái lại xịt nước lum. Nó thơm mùi cừu lắm. Và mọi người nhìn là nước quá trời nước luôn. Ở trong cái bánh bao còn rất là nhiều nước. Cái vỏ bánh bao nó mềm, nó dẻo. Cái bằng nước á, nó siêu ngọt luôn mọi người. Nhưng mà vẫn thiên về cái vị mặn mặn. Thịt cừu rất là ngọt. Cái mùi thịt cừu á thì nó giống như nó mùi thịt bò, nhưng mà nó sẽ nồng nàn hơn chút xíu. Ở trong có hành nữa, nên ăn nhai lâu lâu không có mùi hành nữa. Bây giờ mình sẽ thử ăn cái này theo một cách khác nữa mọi người. Cắp cái này lên. Rồi, mình sẽ chọt cho nước nó xì ra để mình húp nước. Đó, nước quá trời luôn. Nước đúng ngọt luôn. Nhưng mà nó hơi thiên vị mặn mặn, thơm mùi gừng nữa mọi người. Và cái vị thịt cừu rất là rõ. Cháo bát bảo này nếu mọi người coi phim Trung Quốc nhiều thì cũng sẽ thấy nó sẽ xuất hiện ở trên phim ảnh. Thì nghe cái tên là biết nó làm từ 8 loại đậu và trái cây khác nhau. Mình thấy có hạt sen nè, thấy có táo tàu nè, thấy có mè nè, kỷ tử, gạo nếp nè, có mấy cái hột bao bo nhỏ nhỏ nữa. Mọi người nhìn bên ngoài thấy nó khá là sệt ha. Rồi bây giờ mình ăn thử nha. Nó thơm, nó dễ ăn lắm mọi người. Cháo nó có vị ngọt ngọt, nó thơm cái mùi hút bắc nhẹ nhẹ, thoang thoảng cái mùi táo tàu, nếp thì rất là dẻo. Kiểu khi mình ăn trúng một cái nguyên liệu nữa, cái mùi nguyên liệu đó nó sẽ lan tỏa trong miệng luôn, dễ ăn lắm, ngon mọi người. Một buổi sáng mà nhiêu đây thôi là mình thấy nó rất là đầy đủ rồi. Ôi, trời nó bắt đầu sáng hơn, giờ bà con mở cửa cũng bắt đầu đông hơn nè mọi người. Bây giờ chắc là mình sẽ đi kiếm gì đó mình mua để mình đem vô trong cái khu lăng mộ mọi người. Chứ vô trong đó người ta nói là cũng không có gì ăn á. Ở đây mình thấy có một tiệm bán bánh ngọt, những là bánh truyền thống của Trung Quốc hay sao á. Ồ, một khay luôn nè, nhiều món lắm, nhìn hấp dẫn lắm. Có cái chỗ để mình ăn thử luôn nè. I can try. Đây mình thử cái này nha. Nó giòn lắm mọi người, thơm mùi trứng, thơm mùi sữa và cái độ ngọt của nó rất là vừa phải. Mình thử cái mè nữa. Cái mè cũng giống vậy nhưng mà nó thơm mè. How much is this? 58 tệ cho 250 gram. Mình sẽ chọn từng cái này bỏ vô hộp mọi người để mình đem theo mình ăn. Mọi thứ mình lấy 2 cái đi. Yes, two. Okay. Okay. Để qua bên này thử. Bên này mình thấy có một cái loại bánh rất là nổi bật ở đây. The same price. Yeah. This is what? It's what? Yes. Okay. This is. Anh sẽ cắt ra cho mình mọi người. Người thấy nó khá là dẻo luôn á. Để hồi lên trên kia ngồi ăn thử. 420 gram mọi người. Alipay? Yes, Alipay. Như đây là khoảng 97 tệ, khoảng 320 ngàn. Ok. See you. Bye bye. Bye bye.
Rồi, thôi, đi ha. Bên này mày thấy có một tiệm kem, coi mua kem thử. Ôi, đây nó hơi giật ha, mọi người thông cảm nha. Ni hao, sorry. How much one this? Yeah. Có 20 tệ một ly nước ép lụa. What this? Coconut. Cái này là dừa. Ok, one this. Ok, just one. Sẽ lấy cái ly lạnh cho mình. Ok, xin. Thì cái nước lựu cũng là một trong những cái món nổi tiếng ở trong phố đi bộ Hồi giáo này mọi người, cho nên là mình sẽ mua mình uống thử. Thì nó hồng tươi mà nó có lợn cợn có hạt lựu ở trong này luôn. Đậm đà, ngọt chua chua mà hơi mùi lựu. Hồi nãy mình tính mua kem nữa, nhưng mà mới ăn no rồi sợ mua kem ăn không nổi. Bên này mình thấy người ta có bán bánh bao mọi người, để qua mình mua thử. Thế hả? Sorry, how much one this? 20 tệ 5 cái. Còn này 20 tệ 6 cái. Thiệt ra không phải là 5 cái hay là 6 cái mà là 5 vị hoặc là 6 vị mọi người. Cái lúc chị đưa tay số 10 á, có nghĩa là cái bánh hình tròn này 20 tệ sẽ là một hộp 10 cái 5 vị. Khúc này á, chị nghĩ là mình đã hiểu ý chị rồi, nhưng không chị ơi, em không có hiểu chị miếng nào hết. Thành ra là cái này là đậu đỏ mềm, cái kia là mè đen kìa mọi người. Mình sẽ mua mỗi thứ một cái mọi người. vì khúc đầu nó không hiểu ý chị rồi, cho nên khúc này á mình kêu như vậy chị tưởng nhầm á là lấy một hộp 20 tệ 10 cái 5 vị. Nhiều lắm. Cái này là mình nhìn lộn mọi người, 5 đây là 5 vị chứ không phải là kiểu 5 cái. Ok, it's okay. Đưa cho người ta coi. It's 20. Đúng rồi. Xí xì. Vậy là mình đã có được 2 món ăn trưa mọi người, toàn là bánh ngọt không. Giờ nó đã đông đúc hơn hồi nãy. Thôi bây giờ chắc là mình sẽ đi ra ga tàu mọi người, rồi đi lên trên kia, chứ đây đi trễ quá là không kịp nữa, mất công lắm. Đợi mình xíu nha. Ôi, ra bán gì mà ta xếp hàng quá trời luôn mọi người. Mình sẽ chuyển tới lại 4 like lận, 3 like lận. Rồi xuống. Trong lúc ngồi tàu thì mình cũng tranh thủ lấy điện thoại ra để mua vé vào trong khu lăng mộ luôn. Cũng dễ lắm, chỉ cần nhập cái tên của khu lăng mộ đó bằng tiếng Trung vào trong WeChat thì nó sẽ hiện ra cái trang để mình mua vé. Rồi khi mua thì mọi người cứ sử dụng cái số hộ chiếu để mua, vì cái số hộ chiếu này cũng là cái mã số vé cho mình luôn. Thanh toán thì mình thanh toán online luôn, nó cũng tiện lắm. Là chính đi cuối ga. Là cuối cùng. Tự nhiên ra đây á, không khí lạnh hơn hẳn mọi người. Còn nhất còn khoảng 21, 22 độ hay gì à. Nên sao lạnh hơn dữ người ta. Ra đây thì mình sẽ đi xe buýt. Đi xe buýt chuyến 613 mọi người. Hình như chiếc này luôn nè. Thiệt ra thì mọi người có thể sử dụng taxi hoặc là xe buýt. Taxi thì mắc hơn tầm khoảng 20 tệ, còn xe buýt thì khoảng 5 tệ một người. Sorry sir, it's okay. Lúc này mình hỏi ảnh là mình có thể sử dụng cái mã QR để mà quét lên xe buýt được không? Ảnh nói không, quét và thanh toán bằng cái mã này rồi bước lên xe buýt. Mình sẽ quét cái mã đây mọi người. Ok. Xin xưa. Ni hảo. Ok, lên trên này ngồi mọi người. Đây là ghế dành cho những người lớn tuổi. Mình lên trên này ngồi. Mình là những hành khách đầu tiên lên xe buýt. Thường ấy thì mọi người có thể lựa chọn là đi taxi nè, hoặc là đi xe buýt khi mà xuống cái ga tàu số 9 hồi nãy. Taxi thì đâu đó khoảng 20-25 tệ cho một xe, còn mà đi taxi thì khoảng 5 tệ cho một người. Rồi khởi hành. Cái khúc mà ngồi trên xe buýt á, thì người ta cũng có một cái đoạn video để giới thiệu về cái khu lăng mộ mà mình sắp tới. Nếu mà mình hiểu tiếng Trung thì chắc là mình cũng biết được sơ sơ, nhưng mà cái này mình không hiểu gì hết trơn luôn. Trong quãng đường mà đi xe buýt từ ở ngoài ga số 9 á, đi vô trong cái chỗ lăng á, thì cái anh hướng dẫn viên ảnh sẽ có thuyết trình về cái hành trình đi từ đây cho tới lăng. Và rất tiếc là mình không có hiểu được tiếng Trung Quốc, với lại là ảnh sẽ nói thêm một số lưu ý về cái việc mà đổi vé, lấy vé khi mà vào cổng nữa.
Nhưng mà mình chỉ dịch được sơ sơ 1-2 câu thôi là mình hiểu cái vậy thôi, chứ mình cũng không biết anh nói cụ thể là gì. Không khí bữa nay nó hơi đục đục mờ ảo xíu, chắc là do bụi mịn đó mọi người, nó hơi ô nhiễm ha. Tới rồi, mình sẽ vô cái cổng này đó. Bây giờ mình xuống xe. Ui, hình như anh này ảnh dẫn tour luôn mọi người. Hình như 5 tệ là tiền ảnh dẫn tour luôn mọi người. Anh cà bên cờ. Ủa tự nhiên mình vô tour lại nhách luôn rồi. Thôi kệ, đi theo đại đi, mặc dù không hiểu gì. Ở đây mọi người thấy một cái tượng bằng đá quá, rất là lớn. Vô đây thì mình chỉ cần cầm passport là mình vô mình lấy vé được mọi người. Xí xìa. Xong rồi, mình đã vô được rồi mọi người. Bây giờ mình sẽ quay tới quầy kiểm tra an ninh. Rồi, chúng ta đã vào được khu mộ. Bên kia có cái xe điện để mình đi vô. Từ đây vô tới lăng. Mình cũng có thể quyết định là đi bộ hoặc là đi với xe điện, tùy mình. Mình thì chắc là mình sẽ chọn đi xe điện mọi người, cho nó khỏe. Ở đây thì sẽ có một cái biểu đồ để mình lại mình coi cái. Đây nó sẽ có 2 khu nha. Giờ mình đang ở đây. Đó. Bây giờ mình sẽ đi tham quan khu này trước. Khu này gồm có 3 cái hố mọi người, hố 1, hố 2 và hố 3. Thì những cái hố này ở trong đó sẽ có những cái bức tượng bằng đất nung mọi người. Thì hồi nữa mình sẽ cho mọi người xem. Rồi sau khi tham quan này xong thì mình sẽ di chuyển bên này 1,5 cây mọi người. Thì để tham quan bên này cũng chính là cái khu lăng chính. Đây. Và khu lăng mộ ngày hôm nay mình đi, đó chính là khu lăng mộ của Tần Thủy Hoàng mọi người. Một vị vua rất là vĩ đại trong lịch sử Trung Quốc. Two person. Ali Bay.谢谢. Ok,谢谢. Đây chính là 2 cái vé đi xe buýt của mình mọi người. Đi lên xe buýt ngồi thế nào? Ghế hơi nhỏ. Mọi người có thể nhìn thấy á, những cái bông hoa của cây liễu bông á, nó bay nhìn cũng đẹp quá ha, quá là xịn sò luôn á. Không biết mọi người có nhìn thấy không? Nhìn như tuyết tháng 4 gì. Mà đây là tuyết tháng 4 thiệt mà. Tại thiệt sự mọi người, mấy cái bông tuyết này nó bay với đường nhóc hết trơn luôn. Nhưng mà nhiều quá là nó vô mặt cho mũi khó chịu lắm nha. Ôi, sao anh chạy vô trong cái đường mặt mèo với chạy. Cái người đi bộ hồi nãy nè mọi người, nếu mình không đi xe buýt thì mình sẽ đi bộ giống vậy. Giờ này khoảng cây mấy số rồi đó. Rồi xe buýt tới đây, rồi xuống. Sẽ có những cái nhóm du khách, những cái nhóm thuyết minh giống vậy. Và mỗi người cá nhân sẽ đeo những cái tai nghe giống vậy để mà không có làm ồn cái khu lăng mọi người. Khá là hay ha. Mình cũng muốn tham gia lắm, nhưng mà mình không có hiểu tiếng Trung Quốc. Tham gia cũng đâu có được gì đâu. Vô đây thôi cố gắng mình tìm hiểu theo những cái mà trên mạng có để mình chia sẻ cho mọi người ha. Mọi người tham quan khu này xong thì sẽ di chuyển tiếp qua khu bên kia để tham quan tiếp. Thì nó có 2 khu giống như nãy trên bản đồ á. Vô trong này thì mọi người tiếp tục sẽ quét cái vé một lần nữa hay sao? Xin xịt. Rồi, vô được rồi mọi người. Ok, bây giờ mình đi tiếp. Ở đây có cái bản đồ để mình lên mình xem. Ở đây sẽ có 3 cái hố tham quan chính. Đây, chắc là mình sẽ đi vô cái hố 1 trước, rồi xong rồi mình sẽ vòng qua hố 3, rồi mình vòng lại hố 2. Ha, rồi, đi. Mình phải vô cái lỗ nhỏ xíu rồi nè mọi người. Đó. Vậy ở trong này. Thì vòng qua bên kia, ẹo vô tới trong đó. Rồi, trước mặt mọi người, thì đây chính là hố số 1. Mọi người sẽ nhìn thấy rất là đông người đang đứng đây. Siêu đông luôn. Mình không thấy gì hết. Sao mà mình có thể chen chân lọt? Tại vì có rất là nhiều người sử dụng cái bộ thu phát âm thanh không dây á, cho nên cái mic của mình á, nó có bị chập chen mọi người. Cho nên á, nếu mà âm thanh của cái đoạn này nó có bị chập chút xíu thì mọi người thông cảm giúp mình nha. Trước mặt mọi người đây chính là
Hố số 1, hố khai quật số 1 của trong cái khu Lăng mộ Tần Thủy Hoàng. Hố này có diện tích khoảng 14.260 m² và dài 230 m và rộng 62 m. Nằm cách gò lăng mộ của Tần Thủy Hoàng khoảng 1,5 cây số về phía đông. Thì hố này là hố lớn nhất, ấn tượng nhất và là nơi đầu tiên được phát hiện trong quần thể các hố chôn cùng với đội quân đất nung của vua Tần Thủy Hoàng. Người ta nói cái hố này được phát hiện nó cũng tình cờ lắm mọi người, bởi một nhóm nông dân đang đào giếng tại Hôn Tây Dương, huyện Lam Đồng vào năm 1974, và cái sự phát hiện này đã trở thành một trong những khám phá khảo cổ vĩ đại nhất của thế kỷ 20. Và hố số 1 này được ví như là một đội quân chiến đấu hoàn chỉnh với hơn 6.000 binh sĩ và ngựa được làm bằng đất nung. Và hiện nay thì người ta chỉ mới khai quật khoảng 2.000 tượng thôi. Không phải là người ta làm biếng khai quật đâu, mà là có một lý do rất là quan trọng để người ta dừng cái việc đó lại. Lý do là gì? Đợi xíu mình nói cho nghe nha. Quay lại cái câu đội quân chiến đấu thì tại sao người ta lại gọi đây là một đội quân chiến đấu hoàn chỉnh? Là tại vì các binh sĩ ở đây được sắp xếp theo một cái đội hình chiến đấu rất là chặt chẽ. Có quân tiên phong nè, quân chủ lực và quân bảo vệ hai bên sườn. Về binh chủng thì cũng đa dạng lắm. Có bộ binh nè, bao gồm cung thủ và lính cầm giáo cầm kích, sa binh, kỵ binh, tướng quân, quan lại. Và theo những gì mình tìm hiểu được thì có một điều rất là đặc biệt ở trên những bức tượng đất nung này, đó là không có bức tượng nào giống bức tượng nào hoàn toàn hết. Các nghệ nhân thời Tần đã tạo ra được những biểu cảm, kiểu tóc, dáng đứng, trang phục khác nhau tùy theo cấp bậc, và tất cả những bức tượng này đều được sơn màu rất là rực rỡ. Nhưng mà khi mọi người coi trên hình thì chỉ có một màu đất thôi, đúng không? Đố mọi người biết tại sao đó. Đợi mình xíu mình giải thích cho nghe. Và bây giờ chắc là mình sẽ đi vòng qua bên kia đi để mà xem những cái bức tượng bên kia. Bên này xa quá mình không nhìn thấy được. Đi ha. Ở góc nhìn này mình có thể nhìn rõ hơn và có thể phân biệt được từng loại binh chủng luôn nha. Nhìn xuống ai mặc áo vải không mặc áo giáp đó là cung thủ. Ngoài cung thủ thì còn có bộ binh là những người mặc áo giáp, tay thì cầm kiếm hoặc là cầm thương, nhưng mà những vũ khí đó bây giờ nó mất tiêu hết trơn rồi. Và còn có cả sa thủ nữa mọi người. Sa thủ là những người mà kiểu cưỡi ngựa, không phải cưỡi ngựa mà là dắt ngựa, ngồi trên chiếc xe ngựa, và cái đôi hình là một người sa thủ trên xe ngựa sẽ có hai lính bộ binh đi chung. Và tất cả những cái tượng ở đây đều có màu sắc sặc sỡ, xanh vàng tím rồi cái kiểu đẹp lắm, nhưng mà khi mà được đào lên như thế này sẽ bị oxy hóa, bay hết cái lớp màu sắc ở đây. Và một hồi nữa sẽ có một cái nơi để mà trưng bày những cái bức tượng mà còn đầy đủ màu sắc á, ở trong những cái lồng đặc biệt. Thì một hồi nữa mình sẽ tới đó mình quay cho mọi người xem ha. Và lời giải cho câu hỏi tại sao người ta chưa khai quật lên hết, đó là vì với công nghệ hiện tại thì người ta chưa có bảo quản được cái lớp màu sắc nè, cũng như là các vật dụng khác bằng gỗ, bằng da. Thành ra nếu mà cứ khai quật ồ ạt thì sẽ vĩnh viễn làm mất đi cái diện mạo thực sự của đội quân này. Cho nên là người ta cứ để nó dưới lòng đất. Khi nào mà trình độ công nghệ đủ thì người ta mới bắt đầu khai quật lên. Bên đây chính là những cái tượng mà người ta đã phục chế lại nè mọi người. Đó mọi người có thể nhìn thấy. Và những cái tượng bể đó là do nhà Tần sụp đổ thì Hạng Vũ đã đốt những cái giá gỗ để mà đỡ cái trần này nè, thì khiến cho trần nó sập xuống. Thứ hai nữa đó chính là cướp những cái vũ khí bằng đồng để mà sử dụng. Và còn có một thảm họa khác, đó chính là những cái trận động đất mạnh tới khoảng 8,5 độ Richter. Nó làm biến dạng đi cái lăng mộ này và nó cũng làm hư hại những đất ở bên trong. Thì những tượng đất mọi người thấy đó là những tượng đất đã được phục chế lại. Và cái công nó phục chế tượng đất này rất là kỳ công mọi người. Quét những cái mảnh vỡ bằng 3D hết, rồi sau đó dùng AI để mà ghép lại. Rồi mỗi cái tượng này mất tầm khoảng từ 3 đến 12 tháng để ghép được cho nó hoàn chỉnh. Và cũng không phải là vậy là ghép được đâu. Có những bức tượng nó hiếu này hiếu kia, cho nên là mọi người sẽ thấy nó sẽ có những khiếm khuyết ở trên tượng như vậy. Còn bây giờ chắc là mình sẽ đi qua hố khai quật số 3 mọi người.
từ số 1 qua số 3 rồi mình trở về số 2. Số 3 là hố khai quật của những người chỉ huy, những vị tướng quân á. Bây giờ mình sẽ đi qua hố số 3. Ôi, nguyên cái hoa đào bự kia luôn kìa. Đẹp dễ sợ không? Quá chừng hoa đào luôn. Đây, mình về trong này. Khi bước vào hố số 3 thì sẽ có một cái bảng trình chiếu những thông tin liên quan về cái hố khai quật này. Ở đây người ta có thể hiện cái độ cao, chiều rộng và chiều dài của hố này cho mình xem luôn. Mình chiếu khung cảnh này đầu tiên để cho mọi người có một góc nhìn trực quan hơn về hố. Nếu mọi người đi từ hố số 1 sang hố số 3 như mình thì cái cánh đầu tiên mọi người gặp được đó chính là cánh phía nam. Đây là vị trí của nơi này trong cái mô hình hồi nãy. Cánh này có khoảng 24 tượng và 24 tượng này được cho là những tượng lớn nhất ở trong những các phòng luôn và được xếp ngay hàng thẳng lối. Các nghiên cứu chỉ ra thì đây là một phòng mô phỏng lại cuộc họp của các tướng quân. Tiếp theo đó là mình xèo qua kế bên luôn. Đây chính là cánh phía bắc của cái hố số 3 này. Cánh này mọi người đã thấy nó tan hoang hết trơn rồi đúng không? Tượng đồ nó cũng bể hết trơn. Nhưng mà theo các nghiên cứu thì ở đây có khoảng 22 bức tượng và người ta cho rằng nơi này là nơi được sử dụng để cầu nguyện cũng như là tế lễ. Thôi, bây giờ để mình đi qua bên kia. Ở dưới cái cổ xe ngựa đó mọi người, thì ở trên này người ta có một cái bảng mô phỏng về cái hình dáng trước khi mà cổ xe ngựa đã bị mục nát. Thì nó sẽ giống như thế này. Một người ngồi trên xe ngựa, 3 người ở đằng sau và xe ngựa do 4 con ngựa kéo giống vậy. Trên này người ta có ghi là những cái xe ngựa này được thiết kế cũng giống như xe ngựa hố số 1, hố số 2 thôi. Nhưng mà đặc biệt ở chỗ nó được thiết kế thêm hoa văn, họa tiết sắc sảo hơn. Có 4 người thì 3 người phía sau giống như là 3 vị hộ vệ đó, còn một người phía trước là một người đánh xe. Nên người ta nghĩ thì đây là cổ xe chỉ huy cho toàn bộ quân đội ở trong 3 hố luôn. Và bây giờ chắc là mời mọi người cùng xem lại cái đoạn giới thiệu của cái hố này ở lúc mở đầu vô nha. Đây là cánh phía nam, cánh mà người ta mô phỏng là một cuộc họp của các tướng quân. Còn đây là cánh phía bắc, nơi mô phỏng lại một chỗ cúng bái, tế lễ. Còn đây là khu vực trung tâm, nơi đặt cổ xe ngựa chỉ huy. Và tiếp theo đó chính là người ta mô phỏng lại cái cách để mà xây dựng lên được cái hố này. Đầu tiên đó chính là đào một cái lỗ giống hình vậy, sau đó là người ta sẽ gia cố lại bằng đất nện dày 0,7 m và lát gạch xanh ở phía trên. Sau đó cái cột trụ sẽ được dựng lên ở sát thành hố, nền sẽ được lót bằng gỗ, tạo thành một cái khung giống như là một cái giếng vậy đó. Và đây chính là cái cửa ra vào được làm hoàn toàn bằng gỗ. Và từ những tàn tích người ta thu thập được thì người ta có mô phỏng một mô hình 3D cái rèm cửa nối từ cánh phía nam vào gian trung tâm. Còn đây là mô phỏng cái lối ra là hướng chạy thẳng của máy ngựa luôn. Chỗ này thì được chặn bằng gỗ dựng đứng và toàn bộ cánh cửa được lắp đầy bằng đất hỗn hợp. Và đây là tới cái phần mình đi sâu hơn, cận cảnh hơn những cái bức tượng ở dưới nè mọi người. Đây là mấy cái góc quay cận cảnh để cho mọi người có thể xem được ở dưới như thế nào. Mình không có xuống dưới quay được đâu. Ở đây khi mọi người xem thì mọi người để ý cái màu sắc tượng nó cũng có sự khác biệt. Như là một chút màu còn sót lại ở dưới tay áo nè, hay là ở trên cổ áo. Và mọi người nhìn thấy cái bộ giáp này được làm bằng đất nhưng mà cực kỳ chi tiết luôn. Và được nung dưới nhiệt độ từ 900 tới 1001 độ C. Khúc này mọi người để ý cái màu sơn, màu đỏ và màu tím rất là rõ ràng luôn. Wow. Wow, và đây là chi tiết, cực kỳ chi tiết luôn. Thì tóc, từng cái cọng tóc luôn á mọi người. Và đây là những cái lớp sơn đã bị oxy hóa nè. Đó, ở trên cái khăn rằn cổ mọi người còn thấy cái vết đỏ đỏ của vết sơn. Và đây là những văn bản như ký tự đã được khai quật ở trên cái tượng đất. Ở trong này có một cái nơi để mà mình có thể vô chụp hình chung với lại những cái bức tượng mọi người. Đi thôi, ở đây có những cái ghế cho mình có thể ngồi lại nè. Đi thẳng hướng này là ra hố số 2. Hố số 2 cũng bự lắm mọi người. Trong 3 hố thì hố số 3 là nhỏ nhất, hố số 1 là lớn nhất.
35, 35, friend. Big one. Trong cái hố này thì rất là hoành tráng mọi người. Và người ta nói á, cái hố này là một trong những cái hố mà gọi là những cái khảo cổ vĩ đại luôn mọi người. Như mình đã nói từ trước thì do công nghệ hiện tại chưa đủ trình độ để mà bảo quản những cái hiện vật sau khi mình đào lên, cho nên là người ta cứ khai quật theo kiểu thăm dò mọi người, đào lỗ để thăm dò rồi quét bằng TX xuống để xem cái khối lượng tổng thể bao nhiêu, và người ta khai quật một phần thì người ta sẽ để hoàn toàn ở trong nhà kính như vậy để mà bảo quản mẫu vật. Mình đang ở đây và đánh dấu những cái khu này là những cái ví như là ngựa này, hay là xe nè, hay là người nè, thì người ta có đánh dấu vậy để cho mình nhìn mình tưởng tượng thôi, chứ giờ người ta đã chưa khai quật. Và mọi người có thể thấy thì theo cái sơ đồ này á, thì hố số 2 sẽ được bố trí theo hình chữ L với tổng diện tích khoảng hơn 6.000 m². Theo những thông tin mình tìm hiểu được á, thì hố số 2 được thiết kế như một đạo quân đa binh chủng, được kết hợp với nhau theo những chiến thuật quân sự rất là rõ ràng. Góc cao nhất thì đây chính là khu cung thủ, gồm có cả cung thủ quỳ và cung thủ đứng. Đây là lực lượng tiên phong tấn công đầu tiên làm mềm và áp đảo đối phương từ xa. Khu thứ hai đó chính là khu kỵ binh nằm ở phía sau khu cung thủ. Khu này có tác dụng đó chính là tấn công học sườn và truy kích đối phương. Đây là một trong những đội kỵ binh bằng gốm đầu tiên được phát hiện trong lịch sử Trung Quốc. Khu thứ ba đó chính là khu chiến xa kết hợp với bộ binh, nằm ở trung tâm đội hình. Có 19 cổ chiến xa trong đội hình này. Đây là đội quân xung phong chọc thủng đội hình. Người ta nói thì các cổ chiến xe này sẽ tạo thành một mũi nhọn tấn công vào trung tâm đội hình địch nhằm phá vỡ hàng ngũ địch và tạo ra sự hỗn loạn. Và khu cuối cùng đó chính là khu bộ binh và cung thủ dự bị. Đây cũng là khu rộng lớn nhất, bao gồm các bộ binh và cung thủ được sắp xếp linh hoạt, là lực lượng cơ động sẵn sàng chi viện với các khu vực khác khi cần. Hố số 2 nói riêng và tổng thể 3 hố nói chung là một cái ví dụ hoàn hảo cho nghệ thuật quân sự của nhà Tần. Từ hố số 3 được xem là bộ tổng chỉ huy, tới hố số 1 được gọi là lực lượng chủ lực, có vai trò là tấn công và phòng thủ trực diện. Tới hố số 2 đó chính là lực lượng đa binh chủng đặc biệt, có vai trò như là một cú đấm thép của đội quân. Và không biết mọi người có cảm giác giống như mình không? Là cái đội quân đất nung này được làm ra là để chiến đấu thật sự, chứ không phải là để trưng bày giống vậy. Bây giờ mình quay lại hố số 2 tiếp tục nha. Hình như ở đây có một cái nơi để mà mình vô mình tham quan cái vô chụp hình quay phim cái tượng cao, tượng tướng quân hay sao á. Đây chính là bức tượng tướng quân cao 1m86 nè mọi người. Tính từ đế lên chế đỉnh. Cái dáng đứng của vị tướng quân này á, thì cái tay họ đang cầm kiếm, bị kiếm chống xuống đất nha. Vì kiếm nó đâu mình không thấy. Và chi tiết của từng cái móng tay, cái lớp áo giáp rất là chi tiết luôn, rất là xịn. Từng cái hớ tóc ở trên kia cũng vậy luôn. Wow. Ở đây chính là một tượng cung thủ mà đang ở trong cái tư thế quỳ. Mọi người nhìn rất là chi tiết. Và ở đây mình có thể được nhìn cận cảnh thật sự rất là gần luôn á. Và mọi người nhìn á thì sẽ còn được bảo quản rất là trọn vẹn, rất là nguyên vẹn. Chỉ là những cái vũ khí thì nó đã bị mục theo thời gian hết trơn rồi thôi. Còn cái gì bằng đất, bằng đá thì sẽ được ấy. Và tất nhiên là sẽ có một cái lớp màu rất là đẹp bên ngoài, nhưng mà bị oxy hóa mất tiêu rồi. Và ở trong khu này là trưng bày những cái bức tượng mà đào được từ hố số 2 lên đó mọi người. Wow. Bên này có những bức tượng còn chi tiết hơn cả hồi nãy, và cái lượng người còn siêu đông luôn mọi người. Rất đông mà tụ họp trong một không gian như vậy. Mọi người nhìn cái yên ngựa nè. Nhìn con ngựa cực kỳ chi tiết luôn. Ui, cái chỗ hồi nãy nó đông thực sự mọi người, cho nên là mình không xem nữa. Mình đi qua bên kia mình xem tiếp coi còn gì không. Đây là cái bức tượng cung thủ hồi nãy mọi người. 发际在右手边，我们刚才看的在左手边。那这个地方的点，你发现它 đây là những lúc mà khi mà ở đây nó còn màu sắc thì nó giống vậy nè mọi người. Chứ qua thời gian nó bị phai màu hết. Như màu đỏ nè, màu xanh dương nè. Chứ qua thời gian bị phai màu hết trơn rồi. Hồi nãy mình thấy ở trên cái bức tượng cung thủ đang ngồi á, thì cũng còn một số cái chi tiết trên áo có màu đỏ. Ở đây chắc là lối ra rồi mọi người. Thôi mình đi ra ha. Đi ra mình đi qua khu bên kia. Không khí nó cứ oi bức mà nó đục thì sao mọi người, mình hít vô mình không hít sâu được á, nó cứ bị sao á, khó chịu lắm. Mọi người nhìn là siêu đẹp luôn, có núi có non quá chừng đẹp. Ở trong kia chắc là cái gì bảo tàng á, để mình vô trong này thử.
Đây chính là cái quá trình mà khảo cổ từ lúc mà phát hiện cái di vật đầu tiên cho tới hiện tại. Đây, từ năm 1906 cái vùng đất này nó bằng phẳng, không có gì hết. Tới năm 1962 sẽ phát hiện ra được cái khu giống vậy. Và khi mà khai quật thì nó bị phơi nắng vậy. Đó. Đây chính là quang cảnh đầu tiên lúc mình mới khai quật nè. Còn trống trải lắm. Đây là lúc mà ta tìm ra được hố, nhất là hố 2, hố. Đây là những cái màu sắc mà người ta mới khơi quật lên, nó có màu giống vậy nè mọi người. Xanh xanh vậy nè. Và lúc này là người ta đang đi quét để mà tìm cái màu chính. Tính ra là mình phải đi cái chỗ này trước rồi mình mới đi 3 cái hố kia thì mình mới có nhiều câu chuyện để mình kể cho mọi người nghe ha. Bên này có rất là nhiều bức tượng. Những bức tượng này còn giữ được cái màu sắc ngay chỗ những cái mối nối ở những cái miếng giáp này, mọi người thấy không, màu đỏ nè. Ở trên mặt còn lấm đốm thôi chứ không được rõ ràng nữa. Rồi nhìn cực kỳ chi tiết luôn. Ở đây thì sẽ có những cái bức tượng mà vẫn còn giữ được cái màu môi và giữ được những cái màu da. Nhưng mà qua thời gian cũng đã bị bong tróc hết trơn rồi mọi người. Đây những cái lưỡi lê thời xưa bằng đồng nè mọi người. Nhìn rất là tinh xảo luôn á. Đây là những cái cán lưỡi lê bằng gỗ mà nó đã bị phân hủy hết trơn rồi. Người ta bảo quản bởi nhiệt độ và độ ẩm rất là nghiêm ngặt ở đây. Rất là dài và rất là chi tiết. Lưỡi lê nhọn ở trên và lưỡi ngang ở dưới, giữa đâm và gạch. Đây là những cây cung nè, cung và nỏ, kèm với những mũi tên bằng đồng ở đây. Đây là kiếm của một vị tướng quân mọi người. Nhưng mà cái vòng bao bên ngoài á, nó bị thời gian phân hủy hết trơn rồi. Chỉ còn cái lõi đồng ở trong và một cái thanh kiếm đồng rất là dài mà mọi người nhìn nó rất là sắc bén. Rồi đằng sau đó một cái vị tướng quân kiểu người ta in mờ mờ cho mình biết là người ta cầm kiếm như thế nào. Đây chính là cái lưỡi kiếm rất là đặc biệt, được mài 2 lớp và rất là bén nha mọi người. Đây, rồi giờ vẫn còn sáng bóng. Nhìn nó rất là nhọn luôn, rất là đẹp. Giờ là cũng 1:30, 2 giờ trưa rồi mọi người. Và người ta còn đi tham quan rất là đông luôn. Giờ chắc là mình sẽ tìm một cái chỗ nào đó mát mát, mình ngồi lại. Rồi mình lấy bánh ra mình ăn để đỡ, rồi mình đi tham quan tiếp. Ở đây thì cũng có những cái tiệm tạp hóa để bán đồ ăn, đồ uống cái kiểu này mọi người. Chắc mình vô mình mua ly nước, chai nước, mình ra mình uống, ăn kèm đi. Rồi. Ok. Đây có chỗ mát mát nè, mình ngồi lại mình ăn uống nghỉ ngơi chút xíu. Đây chính là cái mớ bánh này sáng mình mua nè mọi người. Để mình thử cái bánh bao trước. Hồi sớm á mình tính mua là mỗi thứ một cái là 5 cái thôi mọi người. Nhưng mà không biết làm sao mình mua luôn 10 cái. Thơm lắm. Trong này nó có 5 loại nhân lận mọi người. Giờ mình ăn thử cái màu đen trước đi. Mình thấy có mè ở ngoài, chắc là nhân mè mọi người. Để mình mở ra nha. Trời ơi, nó giòn lắm mọi người ơi, chứ nó không có mềm. Nó thơm mè đen cực kỳ luôn, thơm lắm. Đồ ngọt rất là vừa phải, nó giòn mọi người, nó bột ở trong á, kiểu nó bể bở chứ không có được dẻo, dính răng cực kỳ luôn, mà rất là thơm mùi đậu đen. Dính răng lắm. Cái này á không có nước là mệt nghỉ luôn, mình còn ly nước lựu sáng, mình thôi uống này. Nước gì mà chua dữ trời, nước chanh mọi người, chua lè. Ăn với cái nhân đậu đỏ đi, cái này để ở đây hồi ăn tiếp nha, chứ không phải bỏ nha. Cái này nó cũng vậy mọi người ơi, nhìn nó khô rang à.
nhân đậu đỏ. Thơm cực kỳ. Nó giống như là cái bánh bía mà cái da bánh ở ngoài giống như da bánh bía rồi đó. Ở trong nó là nhân đậu đỏ. Thơm mùi bánh bía, thoang thoảng mùi đậu đỏ. Và cái vị nó không có ngọt giống như bánh bía đâu. Nó nhạt. Ngon quá rồi. Mất độ dính răng nó căng bánh bía. Cái còn nhiều hơn. Bánh bía ăn lúc tan, cái này lúc đỏ tan. Dính răng. Rồi bánh này có vẻ nó dẻo nè. Rồi bánh này bánh đậu xanh. Chắc kèo bánh đậu xanh luôn á. Bánh đậu xanh mọi người. Mình phải nói hẳn một điều, bánh này nó ngon hơn hẳn mấy cái bột bánh hồi nãy. Nó mềm hơn, nó đỡ dính răng hơn và ăn kiểu nó ẩm hơn á, chứ không phải nó khô rang như cái bánh hồi nãy. Ngon, bánh này ngon. Mà mình ngồi ở chỗ hơi nắng, thôi kệ. Đi du lịch về nó phải đen cho người ta biết mình đen chứ. Trắng quá cũng kỳ, đúng không? Wow, bánh này cái nhân ở trong là nó dẻo mọi người. Lớp đậu xanh ở ngoài chắc luôn nè, còn ở trong chắc là mứt quá, để mình ăn thử. Không cảm nhận được mùi vị mọi người. Nó có lớp mỏng dính ở ngoài à. Cắn vô xíu là hết trơn rồi. Chỉ toàn là mùi đậu xanh không à. Để tưởng tượng mình ra ăn táo có bánh bía rồi trời, hối cấm luôn. Bây giờ cái bánh này nó có cái hộp đậu phộng ở đây nè mọi người. Chắc là cái bánh này mình chưa ăn bao giờ nè. Đưa mình tách cho nha. Ồ đúng rồi, bánh này khác. Đây mọi người hay nhìn thấy ở chính giữa nó cũng có một lớp nhân gì nè. Để mình ăn thử nha. Hộp đậu phộng nó bị cái gì vậy trời? Như bù xích đá vô trời. Ăn hồi gình luôn á. Rồi thôi. Rồi sang tiếp mấy cái này. Bây giờ chắc là mình tranh thủ ăn xong, nghỉ ngơi một xíu, rồi mình đi tham quan cái khu lăng bên kia. Rồi mình tranh thủ chạy về Tây An nữa. Về Tây An mình sẽ đi lên Tường Thành chơi mọi người. Chứ Tây An mà không lên Tường Thành chơi thì tiếc lắm. Vậy nha, đợi mình xíu. Hồi nãy mình quên review cái này nữa mọi người. Cái mớ bánh hồi sớm mình mua của anh kia. Đây mọi người có thể nhìn thấy nè. Để mình ăn cái bánh trước đi. Bánh này nãy mình chưa ăn thử nè. Đó, ở trong nó rất là dẻo luôn. Ở ngoài hơi cứng, ở trong là dẻo. Ăn cái này phải có trà hoặc là cà phê uống mới ăn nổi mọi người. Kiểu nó hơi ngọt á, giống như bánh uống trà dưới quê mình hay ăn á. Rất dẻo luôn, mọi người. Giống kẹo mạch nha vậy á. Và nó có vị béo của sữa. Cũng ngon. Mình sẽ ăn thêm cái bánh hồng tét. Đây, bánh nó toàn bông không. Và cực kỳ thơm luôn. Nó thơm mà bông lắm mọi người. Thơm dữ lắm luôn. Cái bánh gì trời? Thơm lắm. Ở đây có mấy cái bông ở ngoài nè. Nhìn giống như hoa đào vậy ha. Hoa đào người ta sấy khô á. Mình phải cầm về ăn cho nó giống cung đình. Cái vị nó rất là lạ mọi người. Lạ lắm. Ăn hoang thoảng như là có mùi khô trong này vậy. Vị có mấy cái bông là vị nó hơi giống mùi khô mọi người. Còn ở trong thì có bột trắng ngoài lớp bột vàng trong không biết là bột gì, nhưng mà ăn nó cũng giòn dai. Giống cái kẹo gì trắng ở Việt Nam ta, giống kẹo kéo nhưng mà nó xốp hơn. Có một loại kẹo giống kẹo kéo nhưng mà nó xốp á. Ăn cũng được mọi người, độ ngọt rất là ít. Và mà cái mùi trong miệng mình cái mùi mà ngoài mình ngửi á, nó khác nhau hoàn toàn luôn nha, không có cảm nhận được. Đây là cái bánh cuối cùng mình ăn trong ngày hôm nay mọi người. Bánh ở ngoài cũng rất là thơm. Cái bột bánh này trang bánh hải luôn. Ở ngoài á làm cái lớp giống như là cơm dừa, ăn có vị béo nhẹ. Khi mà ăn tổng thể cảm giác giống như ăn một cái bánh ống Việt Nam, nhưng mà cái nhân nó dày hơn và nó có độ dai nhẹ. Cái vậy á. Không biết đằng trước này người ta làm gì mà đông dữ người ta. Để lấy con dấu mọi người ơi, kiểu như là mua sổ trong này, rồi ở đây dập những con dấu bên này nữa nè. Đó, thì kiểu như để làm kỷ niệm như đó mọi người. Những cái ấn đó thì rất là đẹp. Để đây về làm kỷ niệm cũng hay. Đây họ có bán tem nữa nè, mọi người muốn thì có thể mua về sưu tầm cũng được. Đây là dành cho ai thích sưu tầm thôi. Còn mình thì
mình không có nhu cầu sưu tầm mọi người, cho nên là mình đi tiếp. Bên này có con mèo rất là dễ thương. Lời khuyên là đừng bao giờ đụng vào mèo lạ nha mọi người. Tuyệt đối không bao giờ được đụng vào mèo lạ. Đừng làm heo như trên video. Đây là một động vật rất nguy hiểm. Đừng có đụng vô nha. Ở trong này thì có quán ăn được các kiểu nè. Nhiều đồ ăn đồ uống hết trời luôn nè. Ở bên này có mấy cái tượng bằng đồng nè mọi người. Còn bên đây có cái chơi cây kem giật nè. Bên này có chú bán mì piang piang. Để mình vô chơi kem giật thử mọi người. Thế hả? Oh, what is? What is? Yes, one. Strawberry, mango, milk, and mix. Milk. Yes. Kem ở dưới này nè mọi người ơi. Ok. Wow. Wow. Rất là dẻo luôn á. Strawberry ice cream. Wow. So sorry. Okay. Oh. Okay. Rồi. No cover. Anh vẫn còn chơi tiếp mọi người. Oh wow. Nhiều dữ trời. No. Ok, bye Ok. bye. Anh lừa mình tới khúc cuối luôn mọi người. Ok, xin xịt. You're welcome. Xin xịt. Bye bye. Ôi, hồi nãy là mình kêu kem sữa tươi mọi người, mà anh cho mình cái kem xoài mất tiêu rồi. Thôi để ăn đại nữa ha. Nhìn nữa, cái kem nó rất là dẻo luôn. Nó dấu quẹo ha mọi người. Béo vì sữa mọi người. Cái mùi xoài nó thoang thoảng thôi chứ không có nhiều. Cũng ngon lắm. 28 tệ một cây này mọi người, là khoảng 100.000 cho cây kem giống vậy. Mắc dữ trời. Ui, ở dưới đây có một cái phố ăn vặt luôn mọi người. Vậy mà ngồi ở ngoài ăn cái bánh kia cái buổi trời. Ở trong này đỡ bị hành xác rồi. Đây có một bức tượng đã trang trí. Ở đây có hoàng thượng, có long bào đúng rồi. Có long sàn. Ở đây thì có bàn ăn đồ đầy đủ nè. Bên này là cái món gì ta? Ồ. Sorry, how much one this? 20? Ok. Thử món này ha, món này nhìn nó là lạ nè. Mix. Chỉ làm sẵn hết trơn rồi mọi người. Mình kêu phần mix. Ở đây mình trả tiền mặt mọi người. Đây chính là cái món đầu tiên mà mình trả bằng tiền mặt. Đây mọi người có thể thấy. Không biết là bằng cái gì nhưng mà nó rất là núng na núng nính luôn ha. Nhìn đi chan cục mỡ đó, không biết phải cục mỡ không. Để mình ăn thử nha. Mềm, giống nhau không đúng à. Cái gì đó lạ lắm mọi người. Không phải mỡ, nhưng mà ăn nó như hạt rau câu vậy đó. Giống như là hạt rau câu hay là cái món su xoa ở ngoài miền Trung á, là mọi người xào kho nói chung với lại cái nước kho mấy con cá tra được, nước kho cá tra đúng rồi, mọi người kho tiêu mấy con cá trê nè, mọi người lấy cái nước đó rồi mọi người xào chung với lại cái su xoa của miền Trung thì sẽ ra được cái này. Ăn nó cứ lai kiểu gì á, tanh mùi cá nó mới ghê chứ. Bữa này nãy mình kêu thêm một phần cái này nữa. Ý là đậu hũ mọi người, có mùi gì chang luôn. Đậu hũ thì ta xào chung với lại dầu ớt với lại xương tiêu cho nên ăn nó hơi tê. Mà hai món này nó kỳ lắm, nó cứ lớn cớm làm sao mọi người ơi. Thôi mình đi tiếp. Ở đây có ngai vàng cho mọi người ngồi nè. Đố mọi người á, cái anh mà anh đem cái kính đen đó, anh đang đứng đó là người thiệt hay là người giả? Chứ mình nghi ảnh là người thiệt lắm á nha. Anh nhìn mình quá trời luôn. Cái khu này nó rộng cỡ nào trời. Đây hình như uống rượu đập chén nè mọi người ơi. Chén bể quá trời luôn.
Và khi ra tới đây thì có một vấn đề mà nó nhận ra. Hình như là mình lỡ đi ra mất tiêu rồi. Thiệt luôn á trời. Bây giờ để mình vòng lại trong kia coi mình có vô lại được không nha. Chàng ơi, không có biết tiếng Trung, không có biết đường đi mọi người. Nãy ra cái đường đó mình tưởng là mình đi vô một cái khu Lăng Chính của Tần Thủy Hoàng mọi người. Ai về đâu là mình đi lộn đường, mình đi ngược ra mất tiêu. Khờ gì mà khờ, chị đứa không biết luôn á. Nói tới đây thì chắc mọi người cũng đã biết được mình gặp phải vấn đề gì rồi đúng không? Đó là mình nghĩ rằng mình đã đi hút cái khu Lăng Chính mất tiêu. Thành ra để mà đi vòng lại được thì mình có nhờ cái chị hướng dẫn viên này, chị dắt mình đi vô trong trở lại. Mà chuyện không phải đơn giản vậy đâu nha, khúc cuối có bất ngờ lớn lắm. Mà mình thấy chị cũng dễ thương lắm mọi người, kiểu nhiệt tình cực kỳ luôn. Mình chỉ cần nói là mình chưa đi hết, mình đi lầm cửa ra, mình muốn quay trở lại thì chị sẽ dắt mình vô mỗi cổng đặc biệt để mà xin cho mình quay trở lại. Tới đây thì người ta yêu cầu mình đưa cái passport của mình cho người ta kiểm tra. Tại vì cái vé nó dính chung với lại cái passport mọi người. Và trong lúc người ta đang kiểm tra thì có một cái chuyện nó không hay xảy ra mọi người. Vì cái cổng này là cái cổng chuyên giải quyết những cái sự cố liên quan tới vấn đề mà vé rồi các thứ linh ta linh tinh á. Cho nên là cái chuyện cãi vã bất đồng quan điểm xảy ra thì mình thấy nó cũng bình thường thôi. Nhưng mà có một điều làm cho mình bất an, đó chính là cái chị đang cãi hăng nhất lại đang cầm hai cái cuốn passport của mình mọi người. Chị đang cầm hai cái passport của mình mọi người. Nhưng mà cãi lộn dữ quá. Đừng có làm gì hai cái passport của em nha. Ăn nghỉ luôn á. Lúc này mình vừa nhìn người ta cãi nhau mà mình vừa cầu chờ, chị ơi đừng làm cái gì cái passport của em nha, không là em tiêu luôn đó. Và sau khoảng 5-10 phút hồi hộp thì hồi nãy mọi người không phải là mình đi lộn đâu, mà là do cái chỗ này cách cái lăng cho tới 1,5 cây là mình phải đi xe buýt qua, chứ mình không có được đi bộ qua thẳng. Trời ơi, hên là nhờ hỏi chị kia, mà hên là người ta cũng không cho mình vô lại, chứ không là mình đi qua tới vô trong kia mình đi vòng lại nó cũng mệt. Rồi, tới rồi mọi người ơi. Đây, xuống đây. Ở trước đường vào thì người ta bày bán mấy cái đồ để mua làm kỷ niệm nhiều lắm. Đồ ăn có khoai lang nướng nữa kìa. Thời tiết nắng dữ lắm mọi người, nhưng mà nó cũng không nóng lắm. Trời nó cứ mát mát giống như tầm 2-3 giờ chiều Đà Lạt tháng 10 hè, cho nên cũng còn hơi dễ chịu. Nhưng mà nắng này là đen nha, đen thui luôn á. Thấy không? Xí xịt. Rồi, vô được rồi mọi người. Ở đây mình cũng phải quét hành lý nữa nha. Đi đường này vô nè. Như đây mình có thể mua vé xe buýt để mà đi. 15 tệ một người. Ok, mua. Để dành sức chi khác nữa. Mình vừa quét mã nên mua vé. Đây là hai cái vé của mình mọi người. Xuống đi vô. 欢迎光临。 Xí xì. Đi thôi. Đây. Vì mình cần đi cái chuyến này thiệt là nhanh, rồi về cũng thiệt là nhanh để mình còn đi Tường Thành nữa. Giờ này là 3 giờ rưỡi rồi. Từ đây về nhà là khoảng 1 tiếng thì là 4 rưỡi. Thì là khoảng 4 giờ 4 rưỡi là từ đây là mình phải về để kịp đạp xe đạp trên Tường Thành đón ăn hôm mọi người. Đi Tây An mà không đi Tường Thành chắc là mình về mình tiếc chết luôn. Ngày mai là mình đã đặt lịch mình đi một ngọn núi khác gần đây rồi, cho nên là không còn cơ hội nữa quay lại đâu. Ơi, bên kia ở góc đào bị chán luôn kìa mọi người. xung quanh cái khu lăng mộ chính của vua Tần Thủy Hoàng á thì sẽ có rất là nhiều khu triển lãm cũng như là hố khai quật phụ trợ. Người ta nói khi mình đi những cái hố này mình sẽ biết được một phần nào đó về cuộc sống xa hoa của vua Tần Thủy Hoàng ngày xưa. Rồi đường này đi bộ cũng đẹp, không xấu đâu. Không đi. Tới rồi, ở đây có mấy cô, mấy chị tiết kiểm viên đang đợi nè mọi người. Nếu mọi người mua vé xe điện á để đi á thì người ta sẽ đưa mình tới những cái hố nổi tiếng nhất. Nhưng mà mình đi rồi mình thấy á chỉ có một cái khu bảo tàng là cái khu đáng để xem nhất thôi, còn những cái hố này nó cũng không có cái gì đặc sắc lắm á. Cho nên mình xin phép mọi người lướt qua những cái hố này thật nhanh để mà đi tới cái nơi mình cảm thấy đặc sắc nhất ở trong khu này. Đi vô trong này thôi nào.
Đây là hố K9901. Người ta nói đây là cái hố khai quật cung điện. Chỗ này là nơi trưng bày những cái hiện vật kiến trúc và một nhóm tượng đất nung rất là kỳ lạ. Nhìn giống như là những vận động viên hay là vũ công đang trong những cái tư thế uốn éo nhào lộn. Điều này cho thấy thì cái đời sống giải trí và tinh thần của triều đình nhà Tần nó cũng được chú ý và phát triển lắm, chứ không phải là chỉ có mỗi quân đội không. Và ngoài ra thì ở đây còn có một cái hố khai quật nữa. Và cái hố này được cho là mô hình của các cung điện để hoàng đế sử dụng ở thế giới bên kia. Ở đây có một cái người ta kể là hố này so với những hố trước thì cũng không có gì để coi hết trơn. Cho nên là mình ra ngoài ha. Chủ yếu mình đi tới đây là để tham quan cái lăng mộ chính mà chưa được khai quật đó mọi người. Còn để mình nhìn ở ngoài xem nó trông như thế nào thôi. Cái vé xe buýt khi mọi người mua rồi thì nhớ giữ lại cái mã code nha. Tại vì đi tới mỗi nơi sẽ có mỗi cái cổng xe buýt giống vậy. Mình quét lại cái mã đó để mình đi tiếp. Tới để tham quan tiếp theo rồi mọi người. Ở đây thì mình sẽ xuống một cái vị mố tàn mọi người. Bên kia là qua một cái hố khác. Cái hố K0006 đó người ta nói là cái hố quan lại Văn Quan. Được xác định đó là nơi chôn cất các quan chức triều đình để phục vụ hoàng đế. Để hồi đây rồi mình đi coi như thế nào. Bây giờ mình đi xuống cái viện bảo tàng. Theo mình thấy thì đây là cái khu đáng đến nhất khi mà các bạn tham quan cái khu lăng mộ chính này. Ở trong này thì sẽ có trưng bày 2 cỗ xe ngựa bằng đồng. Và 2 cỗ xe này rất là quý giá, được xem như là bảo vật của quốc gia. Ở đây có một cái mô hình thể hiện toàn bộ khu lăng mọi người, nhưng mà nó có bằng đèn laser cho nên là mình không dám ở lại quay đâu. Lỡ nó quẹt qua cái máy ảnh cái là nghỉ luôn á, ở về luôn. Bên này chơi. Ở trên màn hình đó là những cái hình ảnh mà lúc người ta đang khai quật 2 cỗ xe ngựa này á mọi người. Thì mọi người để ý những cái chân, những cái giò của con ngựa này bị vỡ hết trơn rồi. Và người ta nói nó bị vỡ ra khoảng 3.000 mảnh lận. Và phải mất tới 8 năm trời để mà các nhà nghiên cứu có thể ghép nó lại thành 2 chiếc xe hoàn chỉnh. Và bây giờ mình sẽ đi vô một căn phòng. Và căn phòng đó sẽ giúp cho mình có một góc nhìn trực quan hơn về cái lúc người ta khai quật lên 2 cỗ xe ngựa này. Và đây chính là cái lúc mà người ta đang trong quá trình khai quật 2 cỗ xe ngựa này. Mình có thể nhìn thấy là người ta đã khai quật được một phần của 2 cái xe ngựa này rồi. Và những cái cỗ xe này chỉ là những mô hình mô phỏng thôi nha. Còn đồ thiệt thì người ta đã bóc lên, ghép lại và đem trưng bày rồi. Và mọi người có biết là tại sao người ta lại tạo ra những mô hình và để là trong đất giống như vậy không? Và câu trả lời đó chính là người ta muốn kể là một câu chuyện khảo cổ hoàn chỉnh từ lúc nó bị chôn vùi nè, cho đến khi nó được phát hiện trong tình trạng hỗn độn và cuối cùng là nó được phục chế hoàn hảo như thế nào. Và ở phía góc cái hố này mọi người có thấy 2 cái vách bằng gỗ đúng không? Thì 2 cái vách này nó mô tả cho cái việc là 2 cỗ xe ngựa này ngày xưa được đặt ở trong một cái hộp bằng gỗ, và theo thời gian thì gỗ bị mục nát dẫn tới không chịu được cái trọng lượng của đất đá, thành ra là sập xuống rồi đè nát những cái cỗ xe nằm ở phía dưới này ra làm 2-3 ngàn mảnh lận. Nên mọi người thấy những tấm hình mà lúc mới tìm được thì 2 cỗ xe ngựa này nó không còn nguyên vẹn nữa, bị bể hết trơn à. Thôi bây giờ chắc là mình đi xuống để mình coi cái xe đồng sau khi phục chế nó xem như thế nào nha. Thì xuống tới đây thì mình sẽ thấy được cái cỗ xe ngựa bằng đồng của vua Tần Thủy Hoàng nè mọi người. Nhìn nó rất là chi tiết luôn, mọi người có thể nhìn thấy. Xin giới thiệu mọi người, đây chính là cỗ xe đầu tiên trong 2 cái cỗ xe được phát hiện ở dưới cái hầm hồi nãy. Chiếc xe này người ta gọi là xe tiên phong, có chức năng là trinh sát, hộ tống và mở đường cho xe của hoàng đế ở phía sau. Và toàn bộ được làm bằng đồng hết trơn nha. Ở trên xe thì có một người đứng lái, tay cầm dây cương và điều khiển 4 con ngựa. Trên xe trang bị đầy đủ cung tên, tấm chắn, dùi cui để tự vệ cũng như là tấn công. Còn đây là chiếc xe thứ 2. Chiếc này thì giống như là mấy chiếc xe của tổng thống bây giờ đó mọi người, chuyên dùng để chở hoàng đế đi du ngoạn được cái kiểu nè. Xe này mình thấy thì có khoang cabin bự nè, có cửa sổ nè, đằng trước thì có người ngồi lái. Và nhìn cái cách người ta thiết kế của xe này nó rất là chi tiết luôn. Tỷ lệ kích thước là nó bằng 1/2 so với đồ thiệt nha. Mình vừa xem xong rồi mọi người, bây giờ chắc là mình sẽ di chuyển ra phía trước.
Trong phòng này có một phòng chiếu phim chiếu cái quá trình mà người ta tìm ra được cái khu mộ này, rồi cách người ta khai quật, cách người ta bảo quản, cách người ta đưa lên. Thôi mình đi tiếp ha, qua bên này. Đây là hố 0006 mọi người. 0006 chắc là số hố thứ 6 phát hiện năm 2000 quá. Như hồi nãy mình có đề cập về cái hố K0006 này, và đây là cái hố được xác định là nơi chôn cất tượng các quan chức triều đình phục vụ hoàng đế. Người ta nói có khoảng 12 bức tượng quan chức bằng đất nung với tư thế là thể hiện sự tôn kính và nghiêm trang. Ở phía sau đó thì cũng có một cái hố, trong đó thì người ta phát hiện ra có một cỗ xe ngựa bằng gỗ đã bị mục nát ở thời gian, cùng với hài cốt của hơn 20 con ngựa được ước tính để kéo khoảng 4 đến 5 cỗ xe cũng được tìm thấy ở trong hố. Người có thể nhìn thấy á, những cái lõm chõm đó, khúc đó là những cái bộ xương ngựa được xếp dọc từ đầu kia dọc qua đầu này. Và việc phát hiện ra cái hố này đã giúp các nhà nghiên cứu hoàn thiện được một bức tranh tổng thể về thế giới quan của triều đình nhà Tần lúc đó. Giờ để mình tổng hợp lại một cái nữa nha. Như mọi người đã biết thì hố 1, 2, 3 là đại diện cho sức mạnh quân sự. Cái hố K9901 hồi nãy mình đi là đại diện cho đời sống giải trí và tinh thần. Còn hố K0006 này là đại diện cho quyền lực hành chính và cũng như là trí tuệ. Ba hố này thì cùng nhau tạo nên một bức chân dung toàn diện về một đế chế khu nhỏ của vua Tần Thủy Hoàng lúc còn sống cũng như là khi về thế giới bên kia. Sau khi mà mình tạm biệt cái hố K0006 đó thì mình lên xe buýt, mình đi tiếp. Lúc này là mình đang trông chờ người ta sẽ chở mình tới cái ngôi mộ chính của vua Tần Thủy Hoàng ở trong cái khu này. Nhưng mà đời ai đâu mà ngờ. Ủa, hướng ra rồi. Đây là cửa ra đúng không? Xe buýt nó chở mình ra lại cổng rồi mọi người, nhưng mà mình vẫn chưa coi được cái nấm mộ của ông vua, cho nên là mình sẽ đi ngược vô trong nên mình coi. Nhất định phải coi cho bằng được. Dù chỉ là một cái gò núi cao lên thôi mình cũng phải coi cho bằng được. Bản đồ chỉ là mình phải đi thẳng hướng này để mà vô được cái lăng mộ, thấy được cái lăng mộ của Tần Thủy Hoàng mọi người. Sao trời, nãy đi bộ thấy mẹ luôn vậy. Ở đây mọi người có thấy á, bồ công anh quá trời nhiều luôn, siêu đẹp luôn ha. Lên trời, một rừng luôn á, cắn tươi một vùng luôn. Siêu đẹp luôn. Nhưng mà cái lăng mộ nằm đâu trời. Hình như phía sau lưng này đó chính là lăng mộ, cái khu chưa được khai quật mọi người. Nằm ở phía sau lưng này, một ụ đất cao lên đó khoảng mấy chục mét. Thì đó chính là cái khu mà lăng mộ chưa được khai quật. Để mình dịch thử cái bảng coi là cái gì nha. Hoàng đế. Rồi, giờ là đúng đó mọi người ơi. Cuối cùng thì mình cũng đã tới được lăng mộ của vua Tần Thủy Hoàng mọi người. Và ở đằng sau, cái bia này ghi á, đó chính là lăng mộ của Tần Thủy Hoàng. Và ở cái ngọn đồi cao cao phía sau đó thì đó chính là khu vực lăng, và khu vực đó chưa được khai quật mọi người. Thì theo cái nghiên cứu và theo những hình chụp từ sóng siêu âm á, thì người ta nói ở dưới có những cái con sông chảy bằng thủy ngân, rồi có những cái bẫy, có những công trình rất là đồ sộ. Mà lý do người ta chưa khai quật á, thứ nhất là do thủy ngân, thứ hai là do cái công nghệ hiện tại á, chưa có đủ khả năng để mà bảo trì bảo dưỡng, bảo quản những cái di vật ở trong lăng mộ, cho nên người ta không có khai quật lên. Đợi khi nào mà công nghệ ta đủ phát triển người ta mới khai quật. Thôi vậy là thỏa mãn rồi mọi người. Thôi bây giờ mình đi về ha. Bây giờ nó là 6:40 rồi mà trời vẫn còn sáng bừng à. Để em đi tường thành thử. Kìa, tường thành phía trước mặt mình đó. Còn kịp, lên. Ôi mọi người nhìn nè, mình đang nhìn chính diện cái cổng thành Tây An. Nhìn đã ha. Kia cũng có một số người kiểu đang mặc đồ cổ phục để mà chụp hình. Đây có những bức bình phong nó chạy mắc cười ha.
trên màn hình đó chính là cổng nam của hành cổ Tây An. Và mọi người biết không, hành cổ Tây An còn có một tên gọi khác quen thuộc hơn, đó chính là hành Trường An. Đây là bức tường thành cổ được bảo tồn hoàn chỉnh và lớn nhất ở Trung Quốc, nằm ở trung tâm thành phố Tây An. Tường thành thì có chiều cao 12 m, hình chữ nhật gần như vuông vức với chu vi khoảng 14 cây số. Phần lõi tường thành đã được làm bằng đất nện chặt, bên ngoài thì ốp gạch vồ lớn. Đây là điểm kỹ thuật giúp tường thành vững chắc qua nhiều thế kỷ. Và có một cái phòng mua vé ở bên này để mình vô mình mua. Để đây là cái vé của mình mọi người. Chúng ta sẽ có nhiều cái điểm để mà tham quan ở đây. Rồi. Ở đây là mọi người sẽ thấy được trực tiếp cái cổng thành và có 2 sợi dây xích để kéo cái cửa lên. Cái cầu này mọi người là nếu mà có chiến tranh thì sẽ kéo ngược lên để mà phòng thủ, và ngăn bởi một con hào nước rất là rộng. Bây giờ mình tranh thủ mình lên trên để mà ngắm hoàng hôn mọi người. Trễ rồi, mặt trời bên kia kìa mọi người nhìn thấy nè, nó đang bắt đầu lặn rồi. Đó, tròn do luôn. Ở đây thì mọi người sẽ thấy có 2 con cá vàng, 2 con cá chép, song ngư. Đường ở đây thì khá là trơn nha, độ dài của mình là dài leo núi nhưng mà đi nó vẫn bị trượt á, cho nên là mọi người đi vào đây nếu mà ngày tuyết hay là ngày có mưa là phải thực sự rất là cẩn thận với cái đường này nha. Giá vé hồi nãy mình mua đó là 108 tệ cho 2 người, nghĩa là 56 tệ cho 54 tệ cho một người mọi người, là khoảng đâu đó 160, 170 gì đó một người cho cái phí lên trên tường thành này mọi người. Ôi là trời, mặt trời lặn bên này bị cản bởi con ấy rồi kìa. Thôi mọi người nhìn nè, lồng đèn treo đó được luôn. Hồi nãy lên cầu thang mình chạy cho nên hơi đuối. Hay những cái bục đứng lên có thể ngắm được xuống dưới. Hello mọi người, nhìn kìa mặt trời kìa mọi người. Wow, kìa. Cũng đẹp lắm mọi người. Đúng là không phụ công công. Cuối cùng cũng đã đạt được một mục đích trong ngày hôm nay. Mọi người nhìn với mình nha. Mọi người nhìn á, thì cái thành phố nó khá là bị ô nhiễm ha. Nó cứ đục như vậy. Và sẽ thấy được cái mặt trời ở phía xa xa kia bị khói mù che hết trơn rồi. Hồi nãy trên cao mình còn thấy nó đỏ, nhưng mà xuống dưới này nó bị khói che, bị bụi che cho nên là nó xấu luôn rồi. Ở đây là những cái tháp. Những cái tháp đó là những cái tháp phòng thủ tường thành đó mọi người. Đây một cái nè, bên kia một cái, đây một cái nữa là tháp phòng thủ tường thành. Nó sẽ dài đẳng luôn và bao quanh hết cái tường thành này luôn. Mọi người thấy không? Vừa lên đèn. Tường thành vừa lên đèn luôn. Wow. Và sẽ có một cái sự tương phản nhẹ. Thì ở đây là những kiến trúc mà dạng ngày xưa này. Còn xa ngoài kia nữa, đó chính là kiến trúc hiện đại. Mình đi ngay cái mùa lễ hội mọi người, cho nên là giá nó cũng cao nhưng mà cũng có nhiều hoạt động hơn là những ngày bình thường. Và mọi người có thể nhìn thấy rất là nhiều chị em phụ nữ mặc đồ ra chụp hình, một cổ phục. Bên này nó còn một cái hàng thú nhà bông đó nè mọi người, rất là bự, rất là nhiều luôn. Ôi trời, đây là con xì nách đúng không ta? Con xì nách nó đội con lân, vậy là con này là con gì? Con xì nách múa lân hả? Và ở trong này sẽ có 12 con giáp. Quá cho người ta ở đây luôn, có xích lô nữa kìa mọi người. Đây có tí nè, sửu, dần đâu? Con này có phải là con giáp không? Con chim cu đất này. Con này là con gì á? Trong văn hóa của người Trung Hoa thì về 12 con giáp á, con mèo bên mình sẽ được thay bằng con thỏ. Cho nên mọi người sẽ thấy không có con mèo đâu, chỉ có con dần, xong rồi tới con thỏ, rồi tới con rồng, rồi tới con rắn. Có con xì nách nè, con này con ngựa nè, con kia là con khỉ, con dê nè. Rất nhiều chị em mặc kiểu cổ phục á. Dịp thương.
con quỷ kia là con gì vậy? Con hợi đây là con tức đâu? Con tức là con này hả? Cái này nó phải con tức, con này là con hợi. Cái móng gì kỳ vậy? Con này con gì? What? Con này con gì? Con gì trời? Con này con hợi đúng rồi nè. Rồi con này con gì? Sao mà có vẻ hoang mang lo sợ nha? Con đó con gì ta? Rồi đi hẳn đây sẽ còn một cái đoạn rất dài phía kia luôn. Thì khi mọi người đi vòng vòng đây thì sẽ có những cây bán nước giống vậy. Mình có thể vô mình mua nước để bổ sung. Đi hết vòng chắc là trời tối luôn á. Mình có thể quẹo ra đây nè để mà ngắm đường phố ở dưới. Đây cặp bờ hành. Bây giờ mình đi tiếp Sa Đẳng có gì không nha. Ở đây có một cái nơi ghi là bicycle service mọi người. Thuê xe đạp thì hoạt động từ 8 giờ sáng tới 20 giờ, 8 sáng 8 tối. Mà 90 tệ cho xe đạp đôi và 45 tệ cho xe đạp đơn mọi người. Thuê không ta? Chắc thuê một chiếc mình chạy vòng vòng chơi ha. Ngắm cho hết cái thành cổ luôn. One double. Deposit how much? 190 deposit 90 and Alipay. Ok. Bạn nói là trả xe trước 9:30 mọi người. For 300 meter. Ok. Đây là cái phiếu thuê xe đạp của mình mọi người. Mình thuê một chiếc xe đạp đôi với giá là 90 tệ và 100 tệ tiền cầm chân mọi người. Rồi bây giờ mình sẽ đi bộ bên kia 300m để mà lấy cái xe đạp mình chạy vòng vòng chơi. Vậy ha. Ok. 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 Ôi mình đang đạp xe trên tường thành mọi người. Quá thú vị. Đèn lồng lên đèn rồi. Kiểu đang xuống dốc hay sao á. Chạy đích mình cứ tuột à. Nguyên cái đoạn trường hành này mọi người nó dài tới 12 cây số lận, là bao quanh luôn á nha. Cho nên nếu mà đi bộ thì sẽ mất rất là nhiều thời gian, còn đạp xe đạp thì mất tầm khoảng tiếng hơn gì đó là mình bao quanh hết được rồi. Mọi người á nhìn khúc trên này á là hết thấy ai đi bộ rồi, tại vì người ta đi hết nổi rồi mọi người. Đi khúc đằng kia thôi là mấy cây số rồi, nói chi chạy rồi tới trên này. Ở đây có một cái đường xuống. Kiểu như mình có thể trả xe đạp ở đây nè mọi người, rồi mình đi xuống theo cái đường này cũng được, không mình cứ đi thẳng. Mọi người nhìn á thì trời bây giờ nó cũng đã bắt đầu nhá nhem tối rồi, và ánh đèn bây giờ nó cũng đã đẹp hơn hồi nãy rất là nhiều. Mình chạy thêm một vòng nữa chắc là nó sẽ rất là đẹp luôn á. Các bạn chụp hình rất là nhiều luôn. Đủ ơi, cái chụp hình cưới nữa kìa. Đủ có thể loại chụp hình. Đi mấy chỗ này nhớ cái hồi xưa mình đi chụp hình quá trời luôn á ta. Ôi ơi còn rất là xa luôn, 10 mấy cây số lận mà. Đây là cái tường thành này nó bao luôn cái bệnh viện ở trong mọi người. Bệnh viện trẻ em, bệnh viện nhi đồng. Mình để cái xe bên đây luôn mọi người. Bây giờ đau cái mông thiệt luôn á, đi sớm về chưa đã, mướn một chiếc xe đạp mấy vòng mấy cây số nữa mới đã. Nãy giờ đạp không biết được phân nửa giờ nữa, đạp được nửa tiếng rồi đó, thiệt tình luôn á. Bây giờ chắc là mình trả xe đây luôn mọi người. Hồi nãy là xuất phát Công Nam, bây giờ mình trả xe Công Bắc. Mình đạp hết nổi rồi, chắc là anh kêu quăng cái xe đây mọi người. Dạ, xíu xe. Rồi bây giờ mình sẽ vô mình lấy lại cái tiền thế chấp hồi nãy mọi người. Xíu xe. Rồi đi mọi người. Nhìn cái mặt mình là biết ha, vừa đói vừa mệt vừa khát, sung quá giờ sung không hiểu luôn á. Phải biết nãy đừng có thuê cái mà đi ngược lại, mình đi xuống cái mình đi ăn cái là giờ mình no bụng, mình về nhà mình ngủ mất tiêu rồi. Trời ơi hơi xe đạp quá trời đạp, chi gì không biết nữa à. Trong này nó gian. Đây là cổng ra mọi người. Giờ mình đi thẳng đi bộ tới ga tàu số 2, đi bộ khoảng 700m. Ôi, mình đang ở khu vực Tháp Trống và mọi người nhìn nè,
Cái số lượng người mà quay phim chụp hình ở đây rất là nhiều luôn á. Ui, cứ làm như 1 mét vuông là một người chụp vậy đó. Và đây chính là tháp trống về đêm, nhìn đẹp ha. Trước mình đó chính là con phố Đô Hồi sáng mình đi đó. Bây giờ nhìn nó nhộn nhịp hơn hẳn, đông đúc hơn hẳn luôn. Quá trời xịn. Đông quá, xá đông. Khúc ở dưới không phải là khúc ẩm thực nha mọi người. Khúc ở dưới chỉ là cái khúc phố đi bộ bình thường thôi, mà rất là đông rồi. Khúc ở trên này đi vô trong kia mới là khu ẩm thực. Bây giờ mình đi vô trong kia ha. Giờ bước vô phố ẩm thực cho mọi người là thấy đồ ăn rồi nè. Cái con rau mực này bữa mình đi cái phố đi bộ Tiền Môn mình cũng ăn qua rồi nên mình không thử ở đâu. Còn ở đây mình thấy anh này anh đang xiên thịt cừu anh nướng. Nhìn cũng hấp dẫn lắm mọi người. Đông đúc dữ lắm, giờ hàng quán nó mở đầy đủ hết trơn rồi. Đông hồi sáng rất là nhiều. Wow. Và cái mùi hương masala nồng nàn luôn mọi người. Ở bên này mình thấy người ta có bán chè, bán đồ tùm lum nhiều lắm. Để mình kiếm gì đó mình ăn thử rồi. Ở đây mình chỗ bán mì biang biang nè mọi người. Là sợi mì dài hòn mà cô kia cô đang kéo ra rất là dài. Rồi khi người ta kéo người ta sẽ đập xuống mặt bàn, nghe bang bang vậy đó. Thì đây ta gọi món mì nè, món mì bang bang. Thôi để mình vô trong mình ngồi mọi người. Chắc mình kêu một tô mình ăn thử ha. Rồi, mình sẽ ngồi đây. Mình sẽ dịch cái menu này xíu mọi người. Nhìn cái menu của quán này là muốn chóng mặt luôn á mọi người, cỡ chừng 20 món có luôn á. Mình thì mình muốn ăn cái mì bang bang cho nên là mình kêu một phần mì đặc biệt, với lại là 10 cái xiên thịt. Thịt này thì mình kêu một nửa là thịt cừu và một nửa là thịt bò để ăn coi nó như thế nào. Mì thì mình thấy cô này cô đã cán ra một cái sợi thiệt là dài rồi. Khúc này là chị đang tạo hình cái sợi mì, kéo dài ra rồi gặp lại, rồi làm thêm lần kéo dài ra gặp lại nữa, vậy là xong được một phần mì. Một miếng như vậy là một tô mì mọi người. Có phần đồ ăn bên này khá là lớn. Tô trụng mì. Sợi mì mọi người nhìn thấy nó rất là dài và rất là bự. Ôi dĩ trụng rất lâu luôn. Mì này mình thấy là chị nấu trong nồi nước súp đó khoảng 3-4 phút luôn á. Và sau khi mì chín thì chị sẽ vớt cái mì này ra một cái tô có sẵn gia vị. Sau đó là chị sẽ đưa qua chị bên này, để chị bên này để những cái món topping vào trong. Cuối cùng là thêm miếng dầu ớt cộng với miếng hành ngò nữa, vậy là xong. Rồi, tất nhiên mọi người đây chính là cái phần mì bang bang của mình. Thì mọi người có thể nhìn đó, cái sợi mì á nó siêu to khổng lồ luôn, nó dày mà nó dai trang cậu hung lục quần ngày xưa của mình vậy đó. Đó, nó dai gì luôn nè, kéo lên mình đã không đứt luôn. Thường sẽ ăn chung với thịt cừu hoặc là thịt bò. Còn đây là nấm tay mèo nè, đậu hũ với lại rau cải các loại. Bây giờ mình sẽ trộn lên ha. Ôi nó dính lại quá trời. Ở ngoài này thì mình thấy người ta có cho thêm ớt nè mọi người, với lại nước tương hoặc là dầu giấm. Mình muốn để thêm cái gì đó thì mình để, còn không thì mình cứ để không vậy mình ăn. Để mình ăn thử cái vị nó ra sao nha. Ôi là trời, nó dính quá trời dính luôn. Rồi mọi người nha. Sợi mì rất là dai và nó thấm, cực kỳ thấm luôn mọi người. Chắc là do chị nấu lâu trong cái nồi nước lèo mọi người, và cái nồi nước lèo nó có vị mặn cho nên nó thấm vào sợi mì rất là nhiều luôn. Nhìn nó sợi mì nó bóng lưỡng này ha. Khi ăn mì á nó có cái mùi rau thơm, mùi ngò mọi người, ăn vô thấm vô nó cũng hợp lắm. Để mình thử miếng thịt, mình không biết là thịt gì. Thịt là thịt cừu mọi người, nhưng mà so với thịt cừu hồi sáng mình ăn trong cái bánh bao á thì nó thơm hơn và nó ít hôi hơn và rất là mềm, nó không có hôi tí xíu nào luôn. Sợi mì bóng lưỡng bởi dầu ăn trời. Rồi mọi người nha. Mì á thì rất là dai, dẻo, thấm, đậm vị. Thịt thì rất là thơm. Còn thêm cái nấm mèo nữa. Nấm mèo thì giòn, ăn có vị ngọt ngọt nhẹ. Không biết là do cái này ngon hay là do mình đói bụng nữa. Ủa dưới này quá trời rau luôn. Mình khuyên á là nếu mọi người có qua Tây An chơi thì nên ghé ăn thử quán này ở trong cái phố đi bộ của người Đạo Hồi nha. Ngon, dễ ăn, nó không quá nhiều cái vị masala. Mình có thể ăn kèm với lại thịt bò nướng mọi người. Hồi nãy á, thịt bò nướng này mình thấy anh làm á siêu nhiều cái sốt masala luôn mọi người.
cái hạt masala nè, hạt cà ri Ấn Độ á, mọi người có thể nhìn nè, còn đọng ở trên này luôn, ăn chắc là thơm lừng luôn á. Món mì này á thì mình còn thấy mình ở Trung Quốc, còn ăn cái thịt xiên này á là mình thấy mình bay tú ở Ấn Độ luôn mọi người, y gan không khác gì luôn. Nó cay, nó tê mà nó thơm, mà masala cái vị tê tê đầu lưỡi á của cái xiên tiêu á, nó cứ mình kéo mình lại chứ không là mình bay tới bển luôn rồi đó. Thịt bò thì mềm, thơm, nhưng mà cái vị nó hơi riêng vị mặn mọi người. Thôi bây giờ chắc là mình tranh thủ mình ăn hết cái tô này rồi ra ngoài kia kiếm gì uống mọi người. Khát nước quá à. Cái này mặn cay rồi thêm cái này nó đậm đà nữa. Để nha, đợi mình xíu. Mọi người nhìn thấy cái chồng bánh bao đó không? Ở quán này thì người ta còn có bán cái món bánh bao xé ra để mà trộn với lại cái sốt thịt cuộn mọi người. Mình thấy người ta ăn ở trên mạng, nhưng mà hôm nay chắc là mình không có cơ hội để thử à. Ngày sáng ngày mai đi, sáng ngày mai nếu mà mình đi chợ sớm mình thấy người ta có bán thì ghé mình ăn, còn không thì thôi, vậy ha. Bây giờ mình đi tiếp cái hướng này mọi người, xem còn có món gì lạ lạ để mình ăn không. Mà trước hết là mình phải đi mua một ly nước mình uống đã. Ở đây mình thấy một quán có để bán giá nè, nên mình vô đây mình mua ha. Thế hả? What is? Ok. Ok. Đây là cái ly nước của mình mọi người. Uống nó chua chua ngọt ngọt cũng thơm lắm. Chả khác cực kỳ luôn á. Ở đây thấy người ta có bán đậu hũ húi nè, nhưng mà hôm bữa mình đã ăn một lần rồi và mình cũng không có thiện cảm lắm cho nên là mình không ăn ở đâu. Mình đi qua bên đây. Bên này thì có khoai tây lóc sấy nè, nước lê, nước có nguyên miếng lê vừa chản luôn. Và cái này là cái hôm bữa mình có ăn một lần rồi nè. Bên này là cái gì mà trồng dâu nu của ta, nhìn cũng khá là hấp dẫn ha. Chắc là mình kêu một phần ngâm ở trong dầu đó đi, kêu một phần đó đi. Okay, what this? Mình sẽ múc một cái ok. Rồi chị tới đầu sẽ cắt cái cọng chỉ ra. Đây là một cái món đặc trưng của người Hồi giáo đây mọi người. Thì thường á thì người ta sẽ dồn thịt tiêu trong cái bao tử của con cừu, rồi người ta bỏ vô người ta nấu, rồi ớt với tỏi mọi người, hành lá, và chan thêm một cái nước ớt bên kia vô. Rồi cái món này mọi người nó cực kỳ thơm mùi tỏi phi luôn, tỏi phi với mùi hành. Để mình ăn thử nha. Rồi để mình ăn thử nha. Xiên một cái. Ý phải có cái miếng da cừu này mới ngon. Đã cắt ống đứt mọi người, rồi ăn vậy luôn. Còn rất là nóng. Cái bao tử cừu nó giòn lắm mọi người, thịt ở trong cũng ngon nữa, nhưng mà cay quá. Cay và rất là nóng, không có bị đắng, rất là ngon, rất là thơm. Thịt ở trong á thì chị sử dụng thịt nó có gân gân nhẹ cho nên ăn nó cũng rất là giòn và thơm. Nóng quá. Đây cái ly này bị lủng mọi người, có nhiều nước tòng tòng ở ngoài à. Cái môi mà bị nước á, ăn ớt lắm vô, nó nóng như điên vậy đó, nó rát, đau quá. Mà ngon mọi người. Mà cái nước mặn quá. Mọi người qua mọi người có thử món này, nhưng mà tìm cái quán nào mà đông đông xíu, nhìn người ta nấu nó chất lượng xíu nha. Ăn ở quán tào lao là đau bụng gắng chịu á. Giờ mình đi ạ. Rồi cái miệng anh lớn ghê á. Ở bên này mình thấy người ta có bán bánh tráng mọi người, thì bên qua mình coi thử. Bánh tráng này mình nhìn thấy rất ớt. Ê, xích xìa. Ồ, đây là cái bánh tráng này. Rất là thơm mọi người. Nhưng mà mình nhìn thấy nó giống như là có một masala ở trên vậy nè. Đó. Để mình ăn thử nha. Rất là giòn, nhưng mà vị rất là mặn, kiểu như cái bột ớt ở trên đó. Đó là muối ớt mọi người, muối ớt mà ớt khô á, rồi rắc lên trên, ăn nó mặn lắm. Và bánh tráng này người ta nướng nó hơi bị đắng đắng nhẹ nữa, cho nên là ăn thử cho biết thôi chứ mình không mua đâu. Xích xịa. Hổm gài mọi người, qua đây á ăn cay ghét á, mà cái mặt của mình á nổi như nổi về cơm trái vậy đó trời.
Nè, 4-5 cục ở trên này luôn. Bây giờ kiếm một cái gì đó ăn mà nó không cay khó cực kỳ luôn á. Bên này có bán dưa hấu như hôm bữa nè mọi người. Rồi qua mua hộp dưa hấu ăn. Giá cả anh có để đây chắc là 15 tệ một hộp á. Ôi cái này là bong bóng mọi người ơi, chứ không phải là dưa hấu thiệt. Dưa hấu thiệt trong kia anh chưa cắt, chị sẽ cắt dưa hấu tại chỗ với mình luôn. Như mình nói thì dưa hấu ở đây là đặc sản của Tây An mọi người. Thì cái trái nó bự vậy là do thổ nhưỡng tự nhiên ở đây, cho cách người ta nuôi trồng nữa. Dưa hấu rất ít hột ha. Ô, xịt xịt. Wow, đây là hộp dưa hấu của mình mọi người. Nhìn nó rất là hấp dẫn luôn. Trời ơi, mình thèm chảy nước miếng luôn. Nó giòn. Cái ngọt kiểu thanh thanh mà nó nhiều nước. Khúc này là gần như hết rồi mọi người. Trong này còn có một con đường nữa, thêm bên vô đây. Ở đây có một loại nước giống như là nước ép chanh với lại chanh dây vậy đó ha. Đúng rồi, chanh tươi với lại chanh dây mọi người. Kế bên là một cái xe tàu hũ. Bánh nếp. Là cánh gà hả mọi người, cánh gà gì mà uống nựng trời. Con này là da ua. Bên này là cái bánh có cái vị cá tra hồi sáng nè. Cá tra kho hồi sáng nè mọi người. Bên này có bán một cái bánh như là bánh truyền thống ngày xưa của người đạo Hồi mọi người. Cái này là nếp mọi người. Nếp ở trong nó có ruột bánh. How much for this? 10. Ok. Half box. Half box. Yes. Mình kêu nửa hộp không mọi người, tại vì mình no quá rồi. Anh sẽ cắt ra đây. Nhìn cái bánh rất là dẻo luôn. Đây là một loại bánh nếp mọi người, nhân ở trong thì mình thấy đó là đậu đỏ nha. Và mình thấy là anh có cho ăn một cái lớp nước đường lên trên. Giờ để mình ăn thử nha. Đúng luôn mọi người, bánh siêu dẻo luôn và rất là ngọt, có độ mềm nó vừa phải á, cho nên nó không dính răng. Lúc đầu thì ngọt thôi, nhưng mà càng nhai á thì cái vị nếp nó ra, nó trung hòa lại cái vị ngọt, ăn cũng ngon lắm. Nhưng mà mình no quá, cái này mình để tối ở nhà mình ăn tiếp thì nó sẽ ngon hơn. Cái đường này á, nó rộng kinh khủng luôn mọi người. Nãy giờ mình đi mà mình chưa ăn hết đường nữa. Kiểu ban đêm mà buồn buồn á, đi ra đây dạo vòng lên vòng xuống cũng vui nữa mọi người. Vậy là mình đã đi hết được cái phố ẩm thực Hồi giáo nữa rồi mọi người. Nếu mọi người thấy thích những clip như thế này á, thì hãy bấm thích và theo dõi để từ đó mà mình có thêm động lực để ra nhiều clip hay hơn nha. Cảm ơn mọi người đã xem tới đây. Hẹn gặp lại mọi người ở clip sau nha. Bye bye.